bởi vì một lý do thôi, là vì những cái asset, những loại tài sản nó thay đổi từng ngày, và market cũng vậy. Và chính vì vậy khi mà market cập nhật thì kiến thức mình cũng phải cập nhật, cũng như là những cái chỉ báo đó mình cũng phải cập nhật. Xin chào mọi người, mình là Ben. Hôm nay mọi người cùng xem thử là một ngày của một trader, một coder thì nó sẽ diễn ra như thế nào. Chúng ta cùng bắt đầu nhé. Việc đầu tiên trong ngày của mình là vào Notion Trade To-Do List thì coi thử là trong ngày hôm đó mình làm những công việc gì. Mình sẽ chia ra những công việc chính, công việc phụ thành buổi sáng, buổi chiều và buổi tối. Thì một ngày sẽ có rất nhiều việc, nên là mình sẽ sắp xếp những công việc nào chính mình làm trước và hoàn thành trước để mà tối ưu được cái quá trình làm việc của mình. Thứ hai thì mình sẽ đọc những tin tức, những thông báo mà trực tiếp liên quan đến cái quá trình giao dịch của mình, như kiến thức về kinh tế vĩ mô, kiến thức về tài chính, kinh doanh. Tiếp theo thì mình sẽ đi chợ, đi một vòng thị trường để coi thử là cái market hôm đó nó sẽ hoạt động như thế nào. Những cái asset, những cái loại tài sản của mình đang nắm giữ và đầu tư thì mình sẽ xem là nó có thể diễn biến như thế nào bằng việc mình sẽ phân tích cũng như là đưa ra những cái chiến lược, những kế hoạch giao dịch cụ thể trong ngày. Như các bạn có thể biết hoặc chưa biết, trong quá trình đầu tư thì cái thời gian chờ để mà vào được một setup, một cái entry giao dịch nó tốt thì mình cần phải chờ một khoảng thời gian là khá là lâu. Thì mình là một intraday, mặc dù là một intraday nhưng tất cả những cái giao dịch của mình đều có thời gian chờ trong ngày. Chính vì cái thời gian chờ như vậy thì bước tiếp theo trong ngày của mình đó là mình sẽ lên kế hoạch để có thể cập nhật những cái indicator, những công cụ mà mình đang viết chữa, hoặc là để update những công cụ mình đã viết. Công việc của mình ngoài trader, ngoài đầu tư ra thì mình còn viết các chỉ báo, mình còn lập trình những cái bot cũng như là những công cụ để hỗ trợ trực tiếp cho chính mình trong suốt cái quá trình đầu tư, giao dịch, cũng như là hỗ trợ cho những cái anh em mà họ vẫn đang gặp những cái vấn đề, những cái khó khăn trong quá trình phân tích hay là đầu tư của mình. Cụ thể thì mình lập trình những cái công cụ, những cái chỉ báo trên chương trình của TradingView bằng ngôn ngữ PyScript. Thì tại sao mình có cái duyên với công việc, với đầu tư, giao dịch cũng như là lập trình này? Thì vào 2018 thì mình tình cờ biết đến đầu tư và mình giao dịch từ đầu năm 2018 đến nay là khoảng 5 năm. Mình có 4 năm đầu tư trong lĩnh vực tài chính. Thì đến năm 2022 thì mình dừng hẳn và tập trung vào nghiên cứu, đào sâu thêm về mặt kiến thức. Thì mình cũng có duyên trong cái việc lập trình ra những cái công cụ phân tích này. Duyên đến từ đâu? Từ chính những cái sai lầm của bản thân trong quá trình giao dịch. Từng cái bước nhỏ mình đi tìm những cái lỗi mà mình mắc phải, cũng như là những cái khó khăn mà mình gặp phải trong quá trình đầu tư. Thì mình học thêm về cách tự động hóa cũng như là số hóa những cái phương pháp phân tích ở trên thị trường. Mình đi từ những cái bước rất là nhỏ, từ những bước nhỏ đó mình dần dần phát triển lên ở những cái bước cao hơn khi mà lập trình ra những bộ công cụ hay là những cái chỉ báo có độ phức tạp cao hơn. Và thành quả của mình một năm là mình đã tạo ra được rất nhiều các công cụ phân tích kỹ thuật, cũng như là nó đã hỗ trợ mình rất tốt trong quá trình mình backtest cũng như là giao dịch. Thì đi càng sâu vào thị trường, học càng nhiều thì mình mới nhận ra rằng là kiến thức về tài chính với những người mới hay là những người đầu tư lâu năm đi chăng nữa thì cũng rất là lớn. Thì việc chúng ta cần phải update những kiến thức hàng ngày và liên tục học hỏi, trau dồi, cũng như là cho mình một cái bộ phương pháp thật chuẩn và rèn luyện, kiểm tra nó liên tục và trong một khoảng thời gian rất là dài để mình có được những cái tư duy đúng về cái phương pháp mà mình đang sử dụng để mình đầu tư. Khi đạt đến cái sự tin tưởng về công cụ thì cái việc tối ưu cái phương pháp, tối ưu cái khoảng thời gian mình đầu tư là một việc rất cần thiết. Chính vì vậy thì mình tạo ra các bộ công cụ phân tích để phục vụ cho chính bản thân, và sang nữa là mình có thể phát hành nó và giúp cho những người đầu tư kể cả mới hoặc là lâu năm đi chăng nữa họ đều có thể sử dụng được, và giúp họ có thể cải thiện được cái quá trình đầu tư và tạo ra được khoản lợi nhuận nó tốt hơn. Người ta có câu là ngành thị trường luôn đãi những tay mơ,
chính vì vậy thì những người mới tham gia thị trường á, họ rất dễ có lợi nhuận, nhưng sau đó thì họ sẽ rất nhanh mất. Kể cả những người mới hay những người đầu tư năm, họ phải liên tục update kiến thức. Hay như mình đi, mình cũng phải update kiến thức hàng ngày, thì đó là một việc cực kỳ quan trọng. Không những update kiến thức mà mình còn liên tục update những chỉ báo công cụ mà mình tạo ra. Chính vì vậy thì mình hàng ngày mình luôn cầm theo laptop, luôn dán mắt vào cái máy tính, bởi vì một lý do thôi, bởi vì những cái asset, những loại tài sản nó thay đổi từng ngày, và market cũng vậy. Và chính vì vậy khi mà market cập nhật thì kiến thức mình cũng phải cập nhật, cũng như là những chỉ báo đó mình cũng phải cập nhật, để mà nó không có lỗi thời, giúp mình tối ưu trong quá trình đầu tư giao dịch của mình. Để mà đi được và có được cái thành quả như hôm nay á, thì mình không phải làm việc một mình, mà mình làm việc với một team do mình tạo ra, và các anh em giúp nhau để mà có thể đưa lời khuyên cũng như là hỗ trợ nhau kiểm tra những cái công cụ mà mình là người code. Thì cái hiệu quả này được kiểm nghiệm nó không phải là chỉ mỗi mình kiểm tra, mà nó đến từ những anh em trong team backtest trong một khoảng thời gian rất là dài. Và trong một tuần thì mình sẽ update lại công cụ một lần và kiểm tra được những cái lỗ hổng còn đang tồn đọng để xử lý nó, giúp cho cái việc đầu tư trở nên thuận lợi và tối ưu hơn. Thời gian giao dịch hay là thời gian cho cuộc sống, cho bản thân thì có hạn. Bởi vì vậy cái việc mà chúng ta tối ưu cái khoảng thời gian đầu tư của mình, đó là một việc hết sức cần thiết. Không những là tối ưu mà cái việc phân tích để có được những cái entry, những cái điểm mua và bán tốt hơn trong thị trường tài chính này, đó cũng là một cái điều mà tất cả mọi người đều quan tâm. Thì một lời khuyên mà mình dành cho các bạn là bởi vì thị trường đại tay mơ, nên cái việc quan trọng nhất bạn cần làm không phải là việc bạn kiếm được bao nhiêu tiền, mà quan trọng là việc bạn giữ được bao nhiêu tiền trong túi. Cái việc giữ được tiền trong ví của bạn là cái điều quan trọng hơn tất cả những việc còn lại. Vì sao mình nói vậy? Mình nói vậy vì bất kỳ ai trong quá trình giao dịch của mình cũng có những khoảng thời gian thua lỗ, hay là những khoảng thời gian mà gặp những cái áp lực, những cái khó khăn. Bởi vì vậy thì những cái lời khuyên này mình hy vọng sẽ giúp ích được cho các bạn trong quá trình đầu tư. Và hôm nay đó là tất cả những gì mà mình muốn chia sẻ trong một cái video ngắn, để nói về cái quá trình làm việc của mình trong một ngày, và những cái chia sẻ ngắn về những cái kinh nghiệm trong cái quá trình đầu tư, giao dịch cũng như là lập trình của mình. Mình hy vọng là những cái kinh nghiệm đầu tư, những cái kinh nghiệm về kiến thức sẽ giúp cho các bạn giao dịch được tốt hơn và có được nhiều lợi nhuận hơn. Và đây là một ngày làm việc của một trader kiêm một coder. Mình là Ben. Hẹn gặp các bạn trong các video lần sau. Bye bye.